Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng hôm nay ngày 29 tháng 11. Thưa quý vị, biến thể mới Omicron được phát hiện cách đây không lâu nhưng đã và đang gieo rắc nỗi sợ trên toàn cầu. Các nhà khoa học lo ngại virus SARS-CoV-2 vừa đột biến ra một biến thể mới có thể rất nguy hiểm. Điều đáng chú ý là từ Omicron và trước đó là Delta, Gamma, Beta, có nhà quan sát nhận ra được điểm chung giữa những nơi xuất hiện các biến thể này. Vậy điểm chung đó là gì? Xin mời quý vị theo dõi điểm nóng của FVNC hôm nay để cùng tìm câu trả lời. Theo nhà báo David Friedland của hãng tin Bloomberg, hiện tại phần lớn các biến thể nguy hiểm của virus gây Covid-19 đều xuất hiện lần đầu ở các nước đông dân. Chẳng hạn, chủng virus đầu tiên của SARS-CoV-2 khởi phát ở Vũ Hán, Trung Quốc, quốc gia đông dân nhất thế giới với gần 1,45 tỷ người. Tiếp đến, biến thể siêu lây nhiễm Delta được phát hiện tại Ấn Độ, gần 1,4 tỷ người, xếp hạng thứ 2 thế giới. Sau đó, biến thể Gamma xuất hiện đầu tiên ở Brazil, gần 214 triệu dân, đông thứ 6 thế giới. Còn biến thể Beta và mới nhất là Omicron được phát hiện tại Nam Phi, xếp hạng thứ 25 về dân số lớn nhất thế giới. Các số liệu mới nhất ghi nhận từ trang Worldometer. Đáng chú ý, theo Bloomberg, 4 nước Trung Quốc, Ấn Độ, Brazil và Nam Phi đều thuộc nhóm các nền kinh tế mới nổi BRICS. Chỉ có biến thể Alpha được ghi nhận đầu tiên ở Anh, quốc gia có hơn 68 triệu dân, đông thứ 21 trên thế giới. Cũng theo Bloomberg, một điểm chung thứ hai ở các nước xuất hiện biến thể mới là tỷ lệ tiêm vaccine phòng Covid-19 còn khá thấp. Trong khi những quốc gia như Trung Quốc, Nhật Bản, Pháp, Ý, Hàn Quốc và Canada có thể tự hào rằng 3/4 dân số nước mình đã được tiêm chủng đầy đủ, thì vẫn còn tới 110 trong số 200 quốc gia và vùng lãnh thổ, chưa có tới 50% dân số đã tiêm đủ liều vaccine. Trong số đó, 64 quốc gia thậm chí có tỷ lệ tiêm phòng chưa đạt 25%, bao gồm Nam Phi. Ấn Độ mới chỉ có 31% dân số đã tiêm đủ liều, còn Nga là 37%. Trong số 37 quốc gia với tỷ lệ tiêm đầy đủ chưa đến 10%, có tới 32 quốc gia thuộc khu vực cận sa mạc Sahara ở châu Phi. Theo phó giáo sư về virus học Eran McKay tại Đại học Queensland, Úc, virus thật sự làm rất tốt việc né tránh miễn dịch. Nếu vẫn còn nhiều quần thể dân chưa được tiêm chủng, thì virus càng dễ dàng vượt qua các rào cản, gây nguy hiểm hơn. Hiện còn quá sớm để biết thêm về sức mạnh của biến thể mới Omicron, nhưng một điều đáng lo ngại là biến thể này có số lượng đột biến lớn đáng kể. Đặc biệt, các đột biến có thể làm virus lây lan nhanh hơn và chống lại các phản ứng miễn dịch của cơ thể. Những điều này làm tăng nguy cơ rằng, cũng giống như biến thể siêu lây nhiễm Delta, Omicron cũng có thể tấn công nhanh hơn thông qua những người chưa tiêm chủng hoặc chọc thủng hàng rào những người đã nhiễm Covid-19 hoặc đã tiêm chủng. Cho đến nay, tính trung bình chỉ mới hơn một nửa dân số thế giới được tiêm một liều vaccine. Theo Bloomberg, những người chưa được vaccine bảo vệ có thể trở thành những phòng thí nghiệm sống để virus tạo ra các biến thể mới trong quá trình tiến hóa của mình. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế. Tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, hôm 28 tháng 11, Cơ quan phòng vệ Đài Loan cho biết vùng trời hòn đảo lại trở nên náo loạn khi Trung Quốc huy động tới 27 chiến cơ xâm nhập vùng nhận dạng phòng không ADIZ. Phía Đài Bắc cho biết việc tăng đô lần này diễn ra sau khi Chủ tịch Tập Cận Bình hội đàm với các tướng lĩnh hàng đầu quân đội Trung Quốc. FBNC đã cập nhật thông tin này ở bản tin thời sự quốc tế phát sóng lúc 11 giờ. Xin mời quý vị xem lại để biết thêm về đợt xâm nhập quy mô lớn lần này. Trong khi đó, về phía Nhật Bản, nước này và Mỹ đang thúc đẩy tổ chức đối thoại an ninh 2+2 giữa Bộ trưởng Ngoại giao và Quốc phòng hai nước vào tháng 1 năm sau, nhằm củng cố mối quan hệ đồng minh, ứng phó với một Bắc Kinh ngày một quyết đoán. Tokyo và Washington dự kiến sẽ tiếp tục làm việc chặt chẽ, bàn luận về các vấn đề nổi cộm như phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên và duy trì hòa bình ổn định ở eo biển Đài Loan. Mới đây, truyền thông đồng loạt dẫn nguồn tin cho biết Hoa Kỳ đang lên kế hoạch tổ chức hội nghị thượng đỉnh với khối ASEAN tại Washington, dự kiến vào tháng 1 năm 2022. Hội nghị lần này sẽ là cuộc gặp cấp cao đầu tiên giữa Tổng thống Joe Biden và các nhà lãnh đạo ASEAN kể từ khi ông nhậm chức. Trước thời điểm diễn ra hội nghị, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken dự kiến sẽ có các chuyến thăm đến một số nước trong khu vực vào tháng 12 tới. Trong một diễn biến khác, Điện Kremlin hôm 28 tháng 11 cho biết họ hy vọng Tổng thống Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ có một cuộc nói chuyện trực tuyến trước khi kết thúc năm 2021. Thông báo này được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng đang dâng cao xoay quanh việc các nước phương Tây chỉ trích Nga có hoạt động chuyển quân bất thường gần Ukraine. Đáng chú ý, hôm 28 tháng 11, Đại sứ quán Nga tại Mỹ cho biết Washington đã ban hành lệnh trục xuất 27 nhà ngoại giao Nga và gia đình của họ. Những người này sẽ phải rời đi trước ngày 30 tháng 1 năm 2022.
Trước đó vào năm 2016, cựu Tổng thống Barack Obama cũng đã ký lệnh trục xuất hơn 100 nhà ngoại giao Nga cùng gia đình trong vòng 72 giờ với cáo buộc Nga xâm lược Ukraine. Trong khi đó, Nga cũng đang liên thủ với đồng minh Belarus đối đầu với Mỹ và các nước châu Âu. Hôm 28 tháng 11, Tổng thống Litva Gitanas Nausėda cho biết NATO cần điều chỉnh lập trường của mình đối với Belarus, bởi theo ông, quân đội nước này đang gắn kết chặt chẽ hơn với lực lượng vũ trang Nga. Ông nói điều này mang lại những thách thức mới cho NATO và NATO cần điều chỉnh các kế hoạch chiến lược và chiến thuật của mình để sẵn sàng ứng phó. Chuyển sang một diễn biến đáng chú ý khác. Một tòa án ở Myanmar dự kiến sẽ đưa ra phán quyết đối với nhà lãnh đạo bị lật đổ Aung San Suu Kyi vào thứ Ba ngày 30 tháng 11 với các cáo buộc vi phạm các hạn chế Covid-19 trong chiến dịch tổng tuyển cử. Đây sẽ là bản án đầu tiên trong phiên tòa xét xử bà Suu Kyi. Bà đang phải đối mặt với 11 vụ án hình sự với mức án tù tổng cộng lên đến hơn một thế kỷ. Mới đây, hãng thông tấn Sana đưa tin quân đội Mỹ đã gửi hơn 100 phương tiện từ lãnh thổ Iraq theo hai hướng về tỉnh Hasaka. Các đoàn xe được cho là bao gồm 100 xe tải chở container với hàng hóa không rõ nguồn gốc, được dự đoán là vật liệu hậu cần. Các nguồn tin của Sana cho biết họ đã vượt qua lãnh thổ Syria từ Iraq bằng con đường Al-Khalid. Về việc tại sao khi biến chủng mới xuất hiện thì WHO đã bỏ qua hai chữ cái Hy Lạp là Nu và Si để dùng chữ Omicron. Mới đây, tổ chức này đã lên tiếng giải thích. Chữ Nu phát âm giống chữ New, nghĩa là mới trong tiếng Anh, còn chữ Si không được dùng vì đây cũng là một họ phổ biến. WHO khẳng định đã đặt tên các biến chủng và các loại bệnh sao cho tránh xúc phạm văn hóa, xã hội, quốc gia và khu vực cũng như nghề nghiệp và sắc tộc. Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro hôm Chủ nhật 28 tháng 11 cáo buộc nhiệm vụ giám sát bầu cử của phái đoàn Liên minh châu Âu EU là hành vi gián điệp. Ông Maduro nói quan sát viên EU đã vấy bẩn cuộc bầu cử khu vực với những báo cáo sơ bộ. Thưa quý vị, có thể thấy dịch bệnh này lại thêm phức tạp với siêu biến thể mới vừa được phát hiện. Tờ Nikkei Asia hôm nay đưa tin, chính phủ Nhật Bản vừa quyết định tạm ngưng nhập cảnh đối với mọi khách doanh nhân và sinh viên nước ngoài vì lo ngại biến chủng Omicron. Trong khi đó, đến nay nước này vẫn đóng cửa đối với du khách quốc tế. Bắt đầu từ hôm nay, Mỹ cũng đã chính thức ban lệnh cấm nhập cảnh đối với hầu hết khách du lịch đến từ châu Phi. Các quan chức y tế cảnh báo người Mỹ chuẩn bị đối diện với Omicron vì dựa trên số lượng các chuyến bay đến Mỹ vào cuối tuần qua, gần như chắc chắn đã có trường hợp người nhiễm Omicron nhập cảnh vào Hoa Kỳ. Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, hiện chưa rõ liệu Omicron có dễ lây lan hay gây bệnh nặng hơn các biến thể trước đó hay không. WHO cho biết cần nhiều ngày, thậm chí là nhiều tuần để đánh giá mức độ nghiêm trọng của chủng Omicron. Hiện số ca nhập viện vì Covid-19 đang tăng lên ở Nam Phi. Tuy nhiên, theo WHO, đây có thể là do số người nhiễm tăng, chứ không nhất thiết là do biến thể mới gây ra. Vừa qua, Reuters trích dẫn phát biểu của một bác sĩ Nam Phi, người đầu tiên phát hiện về biến thể Omicron, cho rằng các triệu chứng do biến thể này gây nên cho đến nay rất nhẹ và có thể tự điều trị tại nhà. Đặc biệt, theo chuyên gia ở Nam Phi, không giống như Delta, đến nay các bệnh nhân không báo cáo bị mất khứu giác hoặc vị giác và không có sự sụt giảm nghiêm trọng về nồng độ oxy với biến thể mới. Trước tình hình dịch bệnh phức tạp, WHO và EU suốt nhiều tháng qua đã thúc đẩy thành lập Hiệp ước Đại dịch, thiết lập quy tắc chuẩn bị và ứng phó với hiểm họa tương lai. Nếu các nước đồng ý ban hành hiệp ước thì đây sẽ là dấu mốc lịch sử của WHO trong 73 năm tồn tại đến nay. Giữa lúc đó, sau khi nhiều quốc gia ban hành lệnh cấm nhập cảnh người từ Nam Phi, Tổng thống Cyril Ramaphosa đã lên án các biện pháp này là không công bằng và có khả năng gây hại cho nền kinh tế Nam Phi. Ông cho rằng thật không công bằng khi họ lại bị trừng phạt vì đã xác định sớm biến thể Omicron bằng chính khả năng khoa học của mình. Tiếp tục là một số tin thời sự xã hội nóng nhất. Một khách sạn ở Úc được dùng làm nơi cách ly, cuối tuần qua đã bị phóng hỏa bởi một phụ nữ 31 tuổi. Được biết, người phụ nữ đang cách ly cùng hai con nhỏ tại khách sạn trên, nhưng đã xảy ra một số bất mãn khiến cô gây ra vụ hỏa hoạn. Rất may là không có ai bị thương trong vụ cháy. Vừa qua, cảnh sát Trung Quốc đã bắt giữ một phạm nhân Triều Tiên vượt ngục hồi tháng 10. Tù nhân này đã trốn chạy hơn 40 ngày trước khi bị bắt vào lúc 10 giờ sáng Chủ nhật ngày 28 tháng 11. Phạm nhân 39 tuổi tên Zhu Xiangyang bị khép nhiều tội danh, trong đó có cướp tài sản nhiều gia đình, gây thương tích cho người khác và nhập cảnh trái phép. Trận tuyết lớn đầu tiên trong năm đã rơi xuống Toronto vào Chủ nhật ngày 28 tháng 11, phủ trắng thành phố lớn nhất Canada khi người dân bắt đầu bước vào kỳ nghỉ lễ. Một số vụ tai nạn giao thông đã được báo cáo tại khu vực đô thị và trên đường cao tốc. Cơ quan môi trường Canada báo cáo rằng một số khu vực đã chứng kiến tuyết dày từ 5 cho đến 8 cm.
Còn bây giờ xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế. Thưa quý vị, ông Mohamed El-Erian, chuyên gia kinh tế tại công ty tài chính Allianz mới đây cho biết, sự đứt gãy các chuỗi cung ứng sẽ tiếp tục ảnh hưởng xấu lên kinh tế Mỹ, thậm chí khiến thay đổi cả thói quen mua sắm của người tiêu dùng. Theo ông, trong tương lai gần, kinh tế Mỹ tiếp tục phải đối mặt với hai thử thách, khôi phục các lĩnh vực sản xuất và kiềm chế lạm phát. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa ra lệnh cho Hội đồng Giám sát Tài chính Quốc gia phải tiến hành điều tra vì sao đồng nội tệ Lira mất giá, rơi xuống mức thấp kỷ lục so với đồng đô la Mỹ. Ông nghi ngờ có sự thao túng tiền tệ tại các cơ quan và tập đoàn kinh tế lớn. Ước tính hiện nay giá trị so với đồng đô la Mỹ sụt hơn 45% so với cùng kỳ năm ngoái. Công ty nhiên liệu Tokyo Gas của Nhật Bản mới đây thông báo họ sẽ đầu tư khoảng 17,5 tỷ đô la để phát triển năng lượng sạch từ nay cho tới năm 2030 như năng lượng hydro và năng lượng tái tạo. Mục đích của công ty là muốn tăng tốc các công việc để giảm khí thải nhà kính nhằm ngăn trái đất nóng lên. Với kế hoạch này, thì Tokyo Gas hy vọng nâng gấp đôi lợi nhuận của công ty lên 200 tỷ yên vào năm 2030. Cơ quan chống độc quyền thương mại của Ý mới đây đã phạt hai gã khổng lồ công nghệ là Google và Apple, mỗi công ty 10 triệu euro vì những hành vi liên quan đến thu thập và sử dụng dữ liệu người dùng. Đại diện của hai công ty đều cho biết họ không đồng ý với khoản phạt và sẽ kháng cáo. Thưa quý vị, vừa rồi là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới, còn bây giờ sẽ là từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trong ngày. Đó là Virgil Abloh với hơn 2 triệu lượt tìm kiếm. Virgil Abloh, giám đốc sáng tạo của hãng thời trang Louis Vuitton, vừa qua đời ở tuổi 41 vì bệnh ung thư hiếm gặp. Tin buồn được người đại diện nhà thiết kế Mỹ đăng tải trên trang mạng xã hội. Theo truyền thông, Virgil đã chiến đấu với căn bệnh này trong những năm qua, âm thầm chịu đựng trong khi vẫn đảm đương nhiều vị trí, công việc sáng tạo nghệ thuật. Những tác phẩm của anh đã tạo ra sự liên kết giữa thời trang đường phố và thời trang xa xỉ. Không chỉ là nhà thiết kế thiên tài, người có tầm nhìn xa, anh còn có tâm hồn đẹp và trí tuệ tuyệt vời. Theo người đại diện của Virgil cho biết, trước khi mất, anh là người Mỹ gốc Phi đầu tiên làm giám đốc nghệ thuật tại một hãng thời trang cao cấp của Pháp. Năm 2018, anh được tạp chí Time vinh danh là một trong 100 người có ảnh hưởng nhất trên thế giới. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Trước khi kết thúc bản tin hôm nay, hãy cùng thư giãn ít phút với phần giải trí cuối ngày. Một trung tâm vật nuôi ở Los Angeles đang sử dụng cung chim tinh để giúp những người bạn 4 chân tìm được người nhận nuôi thích hợp. Trung tâm nhận vật nuôi Worms & Watt đã hợp tác với công ty thiết kế phần mềm SquarePay tạo ra một website giới thiệu các chú chó với cung hoàng đạo của riêng chúng. Theo Reuters, ý tưởng độc đáo này đã thu hút sự chú ý kể từ khi trong web ra mắt vào giữa tháng 10, các đơn xin nhận nuôi đã tăng 20%. Ariana Howell, điều phối viên tình nguyện của trung tâm cho biết sẽ có một số nguyên tắc để ghép đôi phù hợp, chẳng hạn như những tính cách trái ngược thường thu hút lẫn nhau nên có thể ghép một thiên bình với một bạch dương. Watch & World là một trong số các tổ chức nhận nuôi vật nuôi từ các nhà hàng với hy vọng cứu sống chúng. Họ có 30 lồng thú nhưng có tới 175 con chó cần được chăm sóc. Do đó, càng có nhiều người nhận nuôi, tổ chức càng có thể cứu sống nhiều chú chó hơn. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại bản tin điểm tin quốc tế. Xin chân thành cảm ơn quý vị quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FPNC.